đó là xử lý tín hiệu analog và về không nè ha, về không. Rồi tôi điều chỉnh tăng lại nè. Đó, các bạn thấy chưa ha. Rồi chào các bạn, tôi là Huy Thịnh. Chào mừng các bạn đã trở lại với chuỗi video tự học lập trình Arduino. Trong video này tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một cái nội dung rất hay liên quan đến Arduino, đó là xử lý tín hiệu analog. Thì mình xử lý tín hiệu analog để làm gì? Trong những cái hệ thống tự động hóa, ví dụ như bây giờ chúng ta muốn đo một cái mực nước của một cái bồn chứa, ví dụ như bồn chứa cao khoảng 10m, 20m để trên tầng cao, thì chúng ta không thể nào mà leo lên mà chúng ta đo thủ công được, thì chúng ta cần có một con cảm biến để thu thập cái tín hiệu đó. Hoặc chúng ta muốn đo nhiệt độ, độ ẩm của một cái mảnh đất để chúng ta có thể là gì, điều khiển cái hệ thống bơm tưới tiêu để tránh cho cái cây trồng của chúng ta bị chết do thiếu nước, vân vân. Hoặc là chúng ta lập trình cho một chiếc xe tự hành có thể là tự động tránh vật cản bằng cách cảm biến đo khoảng cách đó. Do đó thì xử lý tín hiệu analog là một cái vấn đề rất là hay và cực kỳ quan trọng trong hệ thống tự động hóa, đặc biệt là lập trình cho Arduino. Thì trong nội dung mà xử lý tín hiệu analog thì có thể là tôi sẽ thực hiện đến 3-4 video liên quan đến chủ đề này để cho các bạn hình dung rõ hơn. Bên cạnh đó, về vấn đề thời lượng của mỗi video thì tôi sẽ giới hạn thời lượng của các video ngắn lại để cho các bạn đỡ nhàm chán trong quá trình theo dõi ha. Rồi thì bây giờ để mà đọc tín hiệu analog từ Arduino thì các bạn quan tâm cho tôi như thế này. Ở trên phần cứng của Arduino các bạn sẽ quan tâm cho tôi những cái chân nó có để cái chữ là analog in, hoặc là một số Arduino nó sẽ ghi là A0, A1, A2, AN ha. Thì các bạn quan tâm cho tôi những cái chân này. Thì những cái chân này là những cái chân đọc có tín hiệu analog ngõ vào. Và trong analog của Arduino nó sẽ có một cái bộ ADC, có nghĩa là viết tắt của chữ Analog to Digital Converter, tức là bộ chuyển đổi từ tương tự sang số ha. Thì cái bộ ADC này nó có độ phân giải là 10 bit, nghĩa là con Arduino đọc vào cái giá trị là tối đa là 10 bit. Do đó thì sao? Thì Arduino sẽ đọc được cái mức ngõ vào từ 0 cho đến 1023, tức là nó có 1024 mức. Thì cái giá trị mà đọc vào cho các cái chân của Arduino đa số mà tôi thấy là chủ yếu luôn thì Arduino nó chỉ đọc tín hiệu vào là điện áp ngõ vào đó. Một số cái dòng PLC tự động hóa thì có thể là đọc tín hiệu là dòng và áp. Thì tôi thấy Arduino này người ta sản xuất ra các cái thiết bị mà đọc tín hiệu analog chủ yếu là đưa cái tín hiệu điện áp vào cho các cái chân Arduino. Thì để cho chúng ta dễ hình dung hơn, trong bài tập này tôi sẽ sử dụng một cái con biến trở để giả lập là một con cảm biến. Thì con cảm biến khi mà các cái giá trị vật lý nó thay đổi thì sẽ làm cho cái điện trở ở trong cái con cảm biến nó thay đổi, đưa điện áp vào cho Arduino sẽ thay đổi. Ví dụ như bây giờ tôi cấp cho con điện áp hai cái chân của con cảm biến này là 5V, thì cái chân ngõ ra của con cảm biến của con biến trở thì nó sẽ được điều chỉnh từ 0 đến 5V vào cho cái chân analog của Arduino. Thì bài tập này tôi sẽ dùng là cái chân 5V và chân Cindy để cấp nguồn cho cái con biến trở, và một cái chân ở giữa thì tôi sẽ cấp vào chân A0 của Arduino, và chúng ta sẽ đi tiến hành lập trình bài tập này ha. Rồi thì bây giờ đầu tiên chúng ta cần khai báo một cái chân để mình có thể đọc tín hiệu analog nó vào. Thì bây giờ do tín hiệu analog nó đọc vào một con số tương ứng là từ 0 đến 1023, do đó chúng ta cần có một cái vùng nhớ, tức là một cái biến kiểu dữ liệu đó là có cái độ lớn tương ứng. Thì bây giờ tôi dùng cái biến có tên là in. Thì in này là integer, là nó là 16 bit, thì 16 bit sẽ lớn hơn 10 bit, và cái giá trị biến này lưu trữ được con số phù hợp để chúng ta đọc được analog ha. Như vậy thì tôi sẽ ghi một cái biến cái tên là analog channel ha.
chain, tức là cái chân đọc tín hiệu analog ha. Và tôi sẽ gắn cho cái chân này là A0 chấm phẩy. A0 tức là tôi sẽ đọc ngõ vào từ cái chân A0 không của cái bộ đọc analog ha. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ thực hiện cái hàm vol set stop mở ngoặc đóng ngoặc và mở ngoặc nhọn. Thì để khởi tạo cho cái bộ analog có thể đọc được á, thì chúng ta cần phải khởi tạo cái bộ cái giao thức là nối tiếp ha, truyền thông nối tiếp. Thì ta sẽ gọi cái hàm là serial chấm begin. Rồi khi các bạn gõ mà nó ra màu cam như vậy là mình đang gõ đúng. Còn nếu như các bạn gõ mà không ra màu cam, ví dụ như các bạn gõ sai một cái từ nào, ví dụ như đây là chữ N thì nó sẽ sai này ha, đó ha, hoặc là đây chữ N mà thành chữ L là sai ha, đó. Rồi begin các bạn mở ngoặc cho tôi là 9600 chấm phẩy. Thì bây giờ đây là cái hàm khởi tạo, còn đây là cái bao ray của cái con module của các bạn. Thì tùy theo module của bạn là module gì thì sẽ có cái bao ray này khác nhau. Ví dụ như bây giờ con Arduino Uno thì nó có cái bao ray là 9600. Còn ví dụ như cái con Arduino Mega 2560 thì nó sẽ có bao ray là 11500 gì đó ha. Rồi bây giờ đối với Arduino Uno thì là 9600, hoặc các bạn có thể để 9600 đối với cái dòng Arduino Mega cũng được, không sao cả ha. Rồi lưu ý, nếu như các bạn xử lý tín hiệu, đọc tín hiệu analog mà không có cái hàng này chắc chắn thì sẽ không đọc được như các bạn ha, chắc chắn sẽ không đọc được. Rồi thì trong cái bài tập này tôi chỉ hướng dẫn cho các bạn là đọc cái tín hiệu ngõ vào của analog và hiển thị ở trên màn hình thôi, và chúng ta chưa xử lý gì cả ha, lưu ý nha, chúng ta chỉ đọc vào thôi. Rồi tiếp theo là cái hàm vol loop mở ngoặc đóng ngoặc enter. Rồi trong cái hàm vol loop này á, tôi sẽ tạo ra một cái biến để lưu cái giá trị đọc từ analog. Thì ở đây là cái chân analog và chân A0, nhưng chúng ta cần một cái hàm để đọc được analog. Thì cái hàm đọc analog sẽ có tên là analog read. Xin các bạn ha, như tôi gọi sai ha, analog read, và chữ R là viết hoa nha các bạn ha. Rồi analog read là nào, read chân nào, read cái chân này, đóng ngoặc lại. Rồi khi mà đọc cái chân này nó sẽ lưu vào một cái biến, thì tôi sẽ tạo ra một cái biến in giá trị đọc bằng analog read và kết thúc là chấm phẩy. Rồi như vậy khi mà cái gì mình đọc được cái giá trị analog á, từ chân A0 á, và nó sẽ lưu vào trong cái giá trị này, lưu vào trong cái hàm này, cái hàm này. Rồi xong cái hàm này là chúng ta đã đọc được cái tín hiệu từ analog đưa vào rồi đó các bạn. Tuy nhiên hiện nay các bạn chưa thể đọc được cái tín hiệu nào cả ha, và mình muốn xem được thì mình cần có một cái màn hình để hiển thị. Bình thường chúng ta sẽ sử dụng một cái màn hình LCD để sử dụng để xem các giá trị đọc được. Tuy nhiên thì chúng ta chưa học tới bài LCD thì tôi sẽ có một cái hướng dẫn cho các bạn như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ dùng cái hàm serial print để chúng ta đọc cái giá trị đó để hiển thị lên cái màn hình của máy tính ha. Thì bây giờ các bạn sẽ có hai cái hàm như thế này, đó là hàm serial.print vào mở ngoặc đóng ngoặc. Trong cái hàm này nó sẽ in ra một cái giá trị ha, ngay phía bên phải của cái giá trị vừa in trước đó. Rồi còn cái hàm serial.print mà thêm chữ LN thì nó sẽ in ra cái giá trị hoặc là một cái dòng chữ mà nó sẽ nhảy xuống cái hàng so với cái giá trị đã in trước đó ha. Rồi các bạn lưu ý, nếu như ở trong đây là cái dấu ngoặc này nè ha, dấu ngoặc này mà để nguyên như vậy và có một cái biến, mà cái biến đó mà có mang giá trị, ví dụ như cái biến đó là tên là analog và cái lưu của số 10 thì sẽ in ra cái số 10 đó. Còn nếu như ở trong cái ngoặc này mà nó không phải là một cái ngoặc tròn như vậy mà nó thêm dấu ngoặc kép, thì các cái dòng ký tự ở trong đây nó sẽ được in ra là ký tự, là chữ đó ha. Rồi thì bây giờ tôi sẽ thực hiện là gì, thực hiện in ra cái giá trị này nè, cái số mà đọc được từ analog này lên trên màn hình của máy tính. Rồi thì bây giờ tôi sẽ thử nạp trước cái chương trình này và các bạn quan sát
rồi sau đó sẽ điều chỉnh thêm ha. Rồi bây giờ tôi sẽ show phần cứng cho các bạn thấy các bạn ha. Rồi bây giờ các bạn quan sát nha, hiện tại bây giờ tôi đã cắm Arduino vào trên máy tính ha, và tôi kiểm tra xem cái kết nối của nó là cái COM 5 ha. Rồi thì bây giờ ở các bạn thấy nè, ở trên phần cứng này tôi dùng một cái con biến trở 3 chân, thì một cái chân tín hiệu tôi sẽ đấu tới cái chân A0 của Arduino ha. Đó, rồi bây giờ tôi sẽ điều chỉnh cái biến trở để xem cái giá trị nó thay đổi hay không để đưa vào trên máy tính. Bây giờ tôi sẽ tiến hành biên dịch thử ha, tiến hành biên dịch thử. Biên dịch. Rồi bật cái màn hình monitor lên ha, monitor lên. Rồi các bạn thấy cái giá trị mà nó hiển thị hiện nay là 274 ha. Và tôi sẽ điều chỉnh để cho con biến trở nó thay đổi cái giá trị, xem là chúng ta sẽ đọc được số tối thiểu và tối đa là bao nhiêu nha. Giờ tôi sẽ điều chỉnh giảm ha, tôi sẽ giảm về 0, Rồi các bạn thấy là khi tôi giảm về 0 thì các bạn thấy trên màn hình monitor nó sẽ ra số 0. Tuy nhiên nếu tôi điều chỉnh cái mức điện áp đưa vào cho Arduino là lên đến 5V thì nó sẽ hiện ra một con số là có giá trị là 1023. Rồi 1023, 1022 do cái sự sai lệch do biến trở đó các bạn ha. Đó thì bạn thấy nè, hiện nay cái giá trị mà mình đang đọc đó các bạn, là nó đang nhảy là gọi là ngẫu nhiên luôn, mình không có kiểm soát được cái số này. Thì bây giờ tôi muốn là cứ một giây thì nó sẽ in cái giá trị này một lần ha, và nó sẽ in, ví dụ như tôi sẽ muốn dòng chữ là giá trị analog bằng và cái giá trị là analog đọc được, và cứ một hàng lại nhảy xuống hàng tiếp theo ha. Rồi bây giờ tôi sẽ thực hiện như sau. Đầu tiên tôi sẽ dùng cái hàm serial print. Rồi cái hàng này tôi muốn in cái giá trị là một cái hàng, cái chữ cái test có tên là analog ha. Rồi tôi đặt tên là giá trị analog. Rồi chấm không, các bạn thấy ha, nếu ta thực hiện hai dấu ngoặc kép như vậy thì cái chữ nó màu xanh nè. Đó. Rồi chấm phẩy kết thúc hàng này. Rồi tiếp theo tôi sẽ in cái giá trị là cái biến mình đọc được analog nằm phía bên phải của cái dòng chữ này ha. Rồi serial chấm print. Rồi cái này nè, lúc tôi in ra cái giá trị đọc được này thì nó sẽ kết thúc và nó nhảy xuống cái hàng tiếp theo, các bạn ha, nhảy xuống cái hàng tiếp theo, nhảy xuống dưới đó, và tôi sẽ thêm chữ L này để cho nó nhảy xuống. Tiếp theo là tôi sẽ in cái giá trị là cái biến đọc được nè, và tôi copy vô. Các bạn lưu ý, các bạn dùng như vậy là các bạn đang in cái giá trị, cái biến ở trong của cái biến này ha. Rồi còn cái này là hai dấu hai chấm này nè, hai dấu ngoặc kép nè, là in cái dòng chữ nó mình gõ sao thì sẽ in như vậy nha. Rồi sau khi kết thúc dòng lệnh này thì nó sẽ thực hiện in cái dòng chữ giá trị analog và hai chấm ha, hai chấm. Rồi tiếp theo là cái giá trị mình đo được. Tiếp theo là gì? Tiếp theo là tôi muốn là cứ một giây nó mới in một lần, chứ không phải nó in tội vạ như hồi nãy ha. Như vậy nó sẽ dùng hàm delay ha, delay và delay 1000 chấm phẩy. Rồi bây giờ tôi sẽ biên dịch lại và tôi nạp chương trình xem nó có sự thay đổi gì so với ban đầu hay không ha. Rồi bây giờ tôi sẽ kéo ra. Rồi tôi sẽ bật monitor lên để các bạn quan sát ha. Monitor lên. Các bạn thấy nè, hiện nay nó vẫn chưa in được cái dòng chữ này ha các bạn ha, vẫn chưa in được dòng chữ này. Analog print. Rồi sorry, hình như nó có vấn đề gì ở đây nè các bạn ha, để tôi điều chỉnh lại. Tôi chưa có nạp các bạn, tôi nãy là chưa bấm nút upload lên, cho nên là nó chưa có nhận được cái chương trình mới mà nó chạy cái chương trình cũ ha. Vậy tôi bật lên lại nè. Đó các bạn thấy chưa ha. Đó
cái giá trị analog 2 chấm và cái giá trị mà mình đọc được. Và khi tôi điều chỉnh cái biến trở thì cái dòng chữ này nó không thay đổi, là nó chỉ thay đổi được thay đổi cái giá trị analog đọc được thôi các bạn. Sẽ điều chỉnh ha, bạn thấy chưa, 89 760 mấy và về không nè ha, về không rồi tôi điều chỉnh tăng lại nè. Đó các bạn thấy chưa ha. Rồi như vậy là tôi đã hoàn thành xong cái bài tập hướng dẫn cho các bạn là đấu nối phần cứng, đọc cái tín hiệu analog nó vào và in cái giá trị của nó ra ở trên màn hình monitor của stereo board. Mời các bạn đón xem tập tiếp theo. Trong tập tiếp theo tôi sẽ tiến hành đi xử lý cái tín hiệu analog này thành một cái giá trị mà chúng ta mong muốn, ví dụ như ra thành nhiệt độ, ra thành độ ẩm, ra thành khoảng cách, và có thể là điều khiển các thiết bị phần cứng ngõ ra của Arduino vân vân ha. Rồi mời các bạn dành thời gian theo dõi. Xin chân thành cảm ơn.